Mấy hôm nay vừa khai giảng về ký túc, cô bạn cùng phòng đêm nào cũng vào nhà vệ sinh ngồi lì nửa tiếng. Tôi đang lim dim ngủ, lại bị tiếng động của cô ta làm tỉnh giấc. Tôi chịu hết nổi rồi, quyết định xuống giường xem cho rõ. Bỗng cô bạn giường dưới chụp lấy chân tôi, ra hiệu đừng xuống, mau quay lại. Vừa nằm lại chân, cô ấy nhắn tin tới, đừng dậy. Cô ta không phải người. Tôi ngẩng đầu lên, thấy cô bạn vừa còn trong nhà vệ sinh, đã đứng im lặng ngay cạnh giường tôi. Sau khi nhập học ngày 1 tháng 9, cô bạn tên Lưu Thanh Thanh bắt đầu kỳ lạ, đêm nào cũng 3-4 giờ dậy đi vệ sinh, mất hút hơn nửa tiếng. Mỗi lần đều gây tiếng động khắp phòng, tiếng ghế, tiếng bước chân, ồn đến phát điên. Tôi thì ngủ rất nhẹ, đêm nào cũng bị cô ta làm thức giấc. Giấc ngủ ngày càng tệ, quầng thâm mắt rõ rệt. Ban ngày hỏi thử, cô ta chỉ cười nói, Phi Phi, tớ ngủ say, chẳng nhớ gì cả, không biết mình đi vệ sinh lúc nào. Nhưng khi nói vậy, ánh mắt cô ta tránh né, như đang giấu chuyện gì đó rợn người. Tôi và mấy bạn cùng phòng bắt đầu có lẽ cô ta bị stress quá, nửa đêm trốn đi bóp mì tôm cho đỡ căng thẳng. Tối đó tôi đang mơ rất đẹp, thì tiếng kéo ghế trong phòng vang lên. Bình thường tôi bỏ qua, nhưng lần này mơ đang đến đoạn hay, lại bị cắt ngang. Tôi bực đến run người, hất chân bước xuống giường, định nói cho ra lẽ. Vừa trèo xuống, chưa kịp chạm đất, cô bạn giường dưới Vương Tiểu Tiểu bật dậy, tôi suýt ngã khỏi thang. Cô ấy đưa ngón tay lên môi ra hiệu im lặng, rồi túm chặt chân tôi, đẩy mạnh lên giường. Ban đầu tôi còn tưởng cô ấy đang đùa, nhưng mặt cô ấy nghiêm hẳn lại, ánh mắt hoảng loạn, giục tôi mau quay lên giường. Tôi nghe lời cô ấy, chui lại lên giường nằm xuống, nhưng vẫn nhắn cho cô ấy một tin. Sao thế, cậu cũng bị tiếng kéo ghế làm tỉnh à? 2 giây sau, điện thoại tôi rung lên. Là tin nhắn của Vương Tiểu Tiểu, đừng xuống giường, cô ta không phải Lưu Thanh Thanh. Thấy dòng chữ đó, tôi bật cười khẽ, không kìm được, dù tiếng nhỏ thôi, nhưng giữa đêm tĩnh mịch vẫn nghe rất rõ. Không ngờ con mọt sách như Tiểu Tiểu cũng biết đùa kiểu này. Không phải Lưu Thanh Thanh, cũng có lý đấy chứ. Rồi lại một tin nhắn mới hiện lên, đừng nói gì cả. Thấy cô ấy nghiêm túc thế, tôi cũng muốn phối hợp thử. Tôi nhắn cho Lưu Thanh Thanh, này, làm gì mà lâu vậy, xong chưa đó? Đợi vài giây, chẳng thấy trả lời. Kỳ lạ thật, dù là đi vệ sinh, cũng phải mang điện thoại chứ, ai lại để quên được cơ chứ. Thanh Thanh, trả lời đi. Tôi nhắn thêm một tin nữa, lòng bất an. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng điện thoại rung, âm thanh phát ra từ giường của Lưu Thanh Thanh. Trong căn phòng tối im như tờ, tiếng rung ấy nghe rõ đến rợn người. Cô ta gan thật đấy, đi vệ sinh mà không mang điện thoại sao, ngồi đó không thấy chán à? Phi Phi, đừng nhắn nữa, mau tắt màn hình đi. Tin nhắn của Tiểu Tiểu lại bật lên. Được rồi, tôi thở ra, tắt điện thoại đặt cạnh gối, đợi Thanh Thanh quay lại rồi tính. Nhưng lúc đó tôi sững người, trước giường tôi không biết từ bao giờ xuất hiện một cái bóng lặng như hơi thở. Tôi nổi da gà, toàn thân lạnh toát, mọi cơn buồn ngủ tan biến sạch. Thanh Thanh chẳng phải đang trong nhà vệ sinh sao? Sao giờ lại đứng ngay trước giường tôi? Cô ta không có cả tiếng thở. Chẳng lẽ lời Tiểu Tiểu nói là thật? Người trước mặt tôi thực sự không phải là Thanh Thanh. Không sợ nghìn lần, chỉ sợ một lần. Tôi còn dám nói gì nữa đâu, chỉ còn cách dùng cả đời diễn xuất giả vờ ngủ. Lưu Thanh Thanh đứng im không động đậy trước giường tôi một lúc lâu, mắt mở to, nhìn chằm chằm vào tôi. Không biết bao lâu trôi qua, rồi tựa như vừa đi vệ sinh xong, không làm gì khác, trở về giường của mình. Tôi mới thở phào, nghĩ bụng, có lẽ cô ta chỉ là mộng du, khả năng cao là Tiểu Tiểu nghĩ quá nhiều. Tôi liếc nhìn giường cô ta, một cái liếc nhìn khiến tôi lạnh toát toàn thân. Lưu Thanh Thanh ngồi trên giường, nhìn chúng tôi không chớp mắt. Tôi suýt hét lên vì sợ, vội bịt miệng lại. Nếu lúc đó tôi mở điện thoại, nhắn tin cho Vương Tiểu Tiểu, chắc chắn sẽ bị phát hiện. Tôi sợ đến nỗi trùng chăn kín đầu, ngồi chờ đến sáng. Cho đến bình minh, những tia nắng đầu tiên chiếu qua ban công, tôi mới cảm thấy chút yên tâm. Điện thoại lại rung, vẫn là Vương Tiểu Tiểu gửi. Phi Phi, giả vờ như chẳng có gì xảy ra. Nhìn dòng tin nhắn này, tôi vừa mới thở phào, lại cảm thấy căng thẳng trở lại. Vậy rốt cuộc Lưu Thanh Thanh là chuyện gì? Vương Tiểu Tiểu biết được gì nữa? Để tìm ra sự thật, trưa hôm đó, khi ăn cơm, tôi kéo Tiểu Tiểu vào góc căng tin. Chưa kịp nói, Tiểu Tiểu đã lên tiếng, tớ biết cậu muốn hỏi gì, nhưng tớ cũng không biết đâu. Thanh Thanh chắc vẫn là Thanh Thanh, nhưng trên người cậu ấy dính một thứ mà chúng ta không thể nhìn thấy. Vậy bây giờ chúng ta làm sao? Tôi hỏi ra câu quan trọng nhất lúc này. Tiểu Tiểu lắc đầu, chỉ hiểu được chút xíu thôi, nhưng cụ thể phải làm sao thì tôi cũng không rõ. Đã nói vậy rồi, thì tôi còn phải nói gì nữa. Chiều hôm đó tôi xin giáo vụ đổi phòng, rồi xin nghỉ, ra ngoài thuê một phòng nhỏ khách sạn, không dám động đến thì còn né sao được. Trên nhóm phòng giả vờ bình thường nhắn một câu, mấy chị ơi, hôm nay mình về nhà nhé. Đêm hôm đó tôi yên tâm sống trong khách sạn nhỏ. Vương Tiểu Tiểu, Trương Mặc, hai người tự lo lấy đi, tôi không muốn dính vào rắc rối này nữa. Gọi đồ ăn, tiếp tục xem video. Tôi mang theo nụ cười an tâm, chìm vào giấc ngủ. Mấy ngày đầu nhập học, đây là lần duy nhất tôi ngủ ngon. Nhưng vừa ngủ chưa lâu, một hồi chuông điện thoại làm tôi giật mình tỉnh dậy, mơ màng. Tôi nghe giọng Vương Tiểu Tiểu, Hạ Phi, cậu ở nhà à? Lưu Thanh Thanh không có ở phòng. Nghe cô ấy nói, tôi lập tức tỉnh táo hẳn. Gì cơ?
Lưu Thanh Thanh không có ở phòng, không có ở phòng là không có ở phòng. Mà giờ cũng đã gần nửa đêm, vẫn chưa về. Vương Tiểu Tiểu bên kia có vẻ sốt ruột, nhưng cậu ở nhà thì không sao đâu. Nhà cậu xa thế, chắc cô ấy không tìm được đến. Câu nói của Tiểu Tiểu khiến tôi lạnh sống lưng. Tôi không ở nhà, mà đang ở khách sạn nhỏ gần cổng trường, nhưng bên kia bỗng nhiên im lặng, không còn tiếng trả lời. Tiểu Tiểu, Tiểu Tiểu. Tôi gọi mãi mà không ai thưa. Lúc này lại có một cuộc gọi khác. Tôi nhìn xem, điện thoại hiện ra là Vương Tiểu Tiểu. Tôi vội nghe máy. Tiểu Tiểu, lúc nãy sao cuộc gọi lại, bỗng dưng mất tiếng. Cậu nói gì? Tớ vừa nãy không gọi cậu đâu, đây là lần đầu. Lúc nãy cậu gọi cho tôi, hỏi xem tôi có ở nhà không, rồi nói Lưu Thanh Thanh suốt đêm không có ở phòng. Tôi bắt đầu hoảng hốt. Hạ Phi, trước hết, tớ hoàn toàn không gọi cậu. Thứ hai, Lưu Thanh Thanh cả tối nay vẫn ở phòng, chỉ vừa nãy mới ra ngoài. Vương Tiểu Tiểu nói từng chữ một. Chỉ vừa nãy mới ra ngoài. Tôi lập tức căng thẳng. Ý cậu là, người vừa gọi tôi không phải cậu, không phải Lưu Thanh Thanh. Vật gì đó trên Lưu Thanh Thanh, có lẽ biết rằng cậu phát hiện sự tồn tại của nó. Tôi còn chưa kịp nói hết, Tiểu Tiểu liền nối lời tôi. Cậu không nói cho nó biết vị trí cụ thể của mình đúng không? Không, chỉ nói đại khái. Tôi đáp. Tiểu Tiểu thở dài, vậy chắc ổn. Dù ai gõ cửa cũng tuyệt đối đừng mở. Tôi sợ đến cực điểm. Tiểu Tiểu cứu tớ với. Trong điện thoại vang lên tiếng nhiễu, rồi bị cúp luôn. Khi tôi định gọi lại, thì phát hiện điện thoại hoàn toàn mất sóng. Tôi tiến ra cửa sổ thử xem có sóng không. Vừa mở rèm, một người đẩy tôi ngã lăn xuống sàn. Tôi ở tầng 3, qua cửa sổ phòng, có thể nhìn rõ cổng khách sạn. Lúc này Lưu Thanh Thanh đang đứng trước cổng, đôi mắt dán chặt vào sảnh khách sạn. Rốt cuộc Lưu Thanh Thanh đang làm gì vậy? Cậu vừa đến, tôi còn không gọi được điện. Tôi trốn dưới cửa sổ, chỉ lộ nửa mặt. Tôi muốn quan sát xem cậu ta định làm gì. Lưu Thanh Thanh mặt không biểu cảm, đứng trước cửa khách sạn, thu hút chủ quầy lễ tân ra ngoài. Là một người trung niên, ông chủ vỗ vai Lưu Thanh Thanh. Ngay sau đó, ông chủ như bị điện giật, ngã sõng xoài xuống đất. Nhìn thấy cảnh này, tôi thót tim. Cậu ta đang làm gì vậy? Lưu Thanh Thanh không thèm nhìn ông chủ ngã, chậm rãi bước về phía cổng khách sạn, rồi biến mất khỏi tầm nhìn của tôi. Khi tôi tỉnh lại và nhìn lại ông chủ, thì phát hiện ông chủ nằm trên sàn cũng biến mất. Trong đầu tôi lóe lên hai cách xử lý. Thứ nhất, giả vờ không biết gì, không mở cửa cho hắn. Thứ hai, vòng tránh Lưu Thanh Thanh, lặng lẽ quay về phòng ký túc, nhờ Tiểu Tiểu giúp đỡ, xem liệu còn có cách nào xoay chuyển tình hình không. Đang lưỡng lự, tiếng chuông điện thoại bàn từ phòng bên vang lên. Khách sạn này cách âm kém, mọi lời nói đều nghe rõ mồn một. Người bắt máy là một chàng trai, giữa đêm bị làm phiền, giọng nói rõ ràng có chút giận dữ. Ai mà gọi điện muộn thế này? Quầy lễ tân sao thế? Chúng tôi đã ngủ rồi, không nghe thấy động tĩnh gì. Thật có trộm à? Thì cứ gọi chú đến thôi. Điện thoại làm nói gì? Xong, anh ta lập nhưng ông chủ quầy lễ tân trước đó đã bị. Tôi vẫn đang mất tập trung. Bỗng điện thoại trong phòng reo liên tục, reng, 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 không ngừng. Tôi đứng trước điện thoại, mồ hôi vã ra. Khách sạn này không cần đăng ký thông tin cũng có thể ở. Vậy nên khi vào, tôi không nói gì với ông chủ. Điều này có nghĩa là Lưu Thanh Thanh không thể biết được. Nhưng thông tin. Nếu tôi nhấc máy, Lưu Thanh Thanh sẽ xác định được số phòng của tôi ngay. Không nghe máy thì hắn cũng không loại trừ được căn phòng này. Bỗng tiếng bước chân vang lên ở hành lang. Tiếp theo là tiếng chào hỏi. Xin chào, tôi là nhân viên phục vụ phòng. Dịch vụ phòng? Giữa đêm khuya vắng lặng, làm gì còn dịch vụ phòng nào? Rõ ràng đó là giọng Lưu Thanh Thanh. Lưng tôi lập tức ướt sũng mồ hôi lạnh. Điện thoại mất sóng, cũng không gọi đi đâu được. Chẳng lẽ tôi sẽ phải đầu hàng ở đây sao? Đúng lúc tôi gần như tuyệt vọng, điện thoại bàn trên tủ đầu giường chợt thu hút ánh nhìn của tôi. Cùng với tiếng bước chân ngày càng gần, giọng nói của cô ta cũng càng rõ ràng, như thể hai giọng, chủ yếu là Lưu Thanh Thanh, lẫn lộn vào nhau, còn lẫn giọng khàn khàn của một người đàn ông khác. Tôi lập tức gọi điện bằng điện thoại phòng trên lầu, dùng chuông điện thoại để thu hút sự chú ý của Lưu Thanh Thanh. Ngay lập tức tôi nghe thấy tiếng cô ta chạy lên lầu. Nhân cơ hội này, tôi mở cửa và thò đầu ra. Quả nhiên, hành lang không còn bóng dáng. 36 kế, cận chiến là thượng sách. Tôi một mạch chạy xuống lầu, đến sảnh khách sạn, nhưng phát hiện ông chủ vẫn ngồi thẳng lưng ở quầy. Ông chủ này thật bất ngờ vẫn bình an, mà còn cười nhếch mép nhìn tôi. Ai mà biết được ông chủ này hiện giờ rốt cuộc là cái gì? Tôi chưa kịp mở miệng. Xin chào, bạn muốn trả phòng à? Ông chủ cười với tôi, nhưng nụ cười này sao cứng đờ quá, đôi mắt trống rỗng. Tôi vẫy tay. Không sao đâu, ông chủ. Ông làm việc đi, tôi đi mua chút đồ ăn đêm, sẽ quay lại ngay. Để giữ bình tĩnh cho ông ấy, tôi đành giả vờ như không có gì xảy ra. Ông chủ không nói gì, chỉ cứng nhắc cười. Hắn đứng lên, như muốn tiến về phía tôi, nhưng lại như quả trứng, không tiến lên được. Tôi cũng không chần chừ nữa, chạy nước rút ra khỏi khách sạn. Tôi quay lại nhìn, ông chủ tuy không đuổi kịp, nhưng đứng trước cửa khách sạn, nhìn chằm chằm tôi. Thế tôi nổi da gà hết cả người. Lúc đó tôi rõ ràng thấy ông chủ bị Lưu Thanh Thanh tấn công, vậy sao hắn lại không ngăn tôi? Trên đường về phòng, tôi cứ băn khoăn câu hỏi đó. Tôi trèo tường về phòng đã hơn 4 giờ sáng.
đẩy cửa vào. Phòng ký túc tối om, đèn điều hòa hay bất kỳ ánh sáng nào cũng tắt hết. Vừa bước được vài bước, tôi cảm thấy đầu mình đau như búa bổ, như vừa bị ai đánh vào. Chẳng lẽ Lưu Thanh Thanh đã về trước tôi, định bắt tôi sao? Không đúng rồi. Tôi nghe giọng này chẳng phải là của Tiểu Tiểu sao? Dừng lại Tiểu Tiểu. Là tôi, Hạ Phi. Một luồng ánh sáng chói chiếu thẳng vào mặt tôi. Quả nhiên là Phi Phi. Khoan đã, đừng chói nữa. Đèn phòng ký túc bật sáng, là Trương Mặc và Vương Tiểu Tiểu. Trương Mặc xoa đầu tôi, hơi ngượng. Các cậu làm gì thế này? Chúng tôi tưởng Lưu Thanh Thanh về rồi. Không còn cách nào, bóng âm của cô ta càng ngày càng nặng, chúng tôi phải trói cô ta trước. Vậy còn cách nào giải quyết không? Cô ta mạnh quá. Tôi với chuyện này chỉ biết một chút, hoàn toàn bất lực. Nếu qua được đêm nay, ngày mai tôi nhờ người giúp còn có hy vọng. Nhưng các cậu đừng vội mừng. Đừng nói Lưu Thanh Thanh, đêm nay chúng ta có qua nổi cũng chưa chắc. Vừa dứt lời, cửa vang lên tiếng gõ dữ dội. Mấy người nhanh mở cửa đi, là tôi, Lưu Thanh Thanh. Tôi bị Hạ Phi, Trương Mặc không cho mở cửa. Tôi biết các cậu ở trong, thật sự là tôi. Lưu không tin thì nhìn điện thoại của các cậu. Vương Tiểu Tiểu lấy điện thoại ra. Quả thật Thanh Thanh vừa gửi tin nhắn, tôi sắp về rồi, cứu tôi, các cậu cứu tôi đi. Cái thứ đó đang theo sau. Làm sao bây giờ, mở hay không? Chúng tôi đều hướng mắt về Vương Tiểu Tiểu. Trương Mặc sốt ruột nhất, đứng dậy định mở cửa. Tôi chợt nhớ ra một điều, khoan đã, các cậu xem điện thoại còn tín hiệu không? Vừa xem xong, Vương Tiểu Tiểu gật đầu, đúng như lẽ thường, xem kỹ đi. Nói xong, tôi cũng mở điện thoại ra thử, hoàn toàn không có tín hiệu. Tôi mất tín hiệu rồi. Tin nhắn của Lưu Thanh Thanh là gửi từ 10 phút trước. Trương Mặc lắc đầu. Tôi không nói gì, lập tức đẩy bàn chắn cửa lại. Trương Mặc và Vương Tiểu Tiểu nhìn tôi kinh ngạc, không phải mở cửa sao? Sao lại chắn cửa thế này? Tên ma vừa rồi định bắt tôi phát hiện điện thoại bị mất tín hiệu. Giờ vẫn không có tín hiệu, chắc chắn là thứ bên ngoài ảnh hưởng, có thể là thứ trên người Lưu Thanh Thanh gây ra tình trạng này. Tôi nhớ chú tôi từng nói, cậu ấy gõ cửa lâu như vậy, xung quanh ký túc xá không ai ra xem, nghĩa là tiếng gõ cửa này chỉ mình chúng tôi nghe được. Trương Mặc bổ sung. Vương Tiểu Tiểu lắc đầu, khó nói, có thể là cô ta tự làm, cũng có thể bên ngoài này hoàn toàn không phải Thanh Thanh thật. Lưu Thanh Thanh thật vẫn chưa về. Tiếng ngoài cửa im bặt, tôi lắng nghe kỹ, cửa thực sự im lặng. Trương Mặc kéo tay tôi, không nói gì, chỉ về ban công. Tôi và Vương Tiểu Tiểu cùng nhìn sang, ban công trống trơn bỗng hiện ra một bóng đen, không phải Lưu Thanh Thanh thật, mà là thứ trên người hắn. Nếu tôi đoán không sai, hiện tại có hai thứ Lưu Thanh Thanh. Cái này khiến chúng ta không dám động. Chúng ta còn trốn được sao? Vậy là Lưu Thanh Thanh ngoài kia tạm thời an toàn. Tôi lại hỏi, Vương Tiểu Tiểu nói, thứ này bám trên người cậu ấy mấy ngày rồi, nhưng không tách khỏi chủ thể lâu được. Chúng ta không thể cứ ở nguyên đây. Nói xong, ba chúng tôi mở cửa lao ra ngoài. Trên đường, khó khăn lắm mới chặn được một chiếc xe chịu chở đi. Chúng tôi đưa Lưu Thanh Thanh đi tìm chú của Vương Tiểu Tiểu. Chú của cậu ấy hiểu những thứ này. Vương Tiểu Tiểu cũng học được vài món thủ thuật từ chú. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đến nhà buộc chú. Lưu Thanh Thanh vào ghế. Sau đó, giải thích sự tình cho chú nghe. Chú nói không thể để thế này nữa, giao cho tôi đi. Làm sao? Chú Trần có được không? Trương Mặc vẫn thẳng tính, không nhịn được hỏi. Vương Tiểu Tiểu thở dài, chúng ta cố gắng hết sức giúp Lưu Thanh Thanh là được, những chuyện khác không thể làm gì được. Vương Tiểu Tiểu nói đúng, đây không còn là việc chúng ta có thể quyết định nữa, các cậu đừng lo lắng nữa. Bỗng từ phía sau, Lưu Thanh Thanh bắt đầu nói, Phi Phi, các cậu mau chạy đi, đừng bận tâm đến tôi nữa, hắn thực sự quá mạnh. Không được, chúng tôi sẽ không bỏ cậu đâu. Bốn người phải cùng nhau. Lưu Thanh Thanh nghe chúng tôi nói xong, ngã lịm xuống ghế. Cũng vào lúc này, ánh nắng chiếu vào phòng, rọi lên người chúng tôi. Chú Trần cũng vừa quay về. Các cô cũng thật đen đủi, suýt nữa không trở về được. May mà bây giờ ổn rồi, chú Trần kể. Sau khi khai giảng trở lại, cô ta đã rất hàng đêm đều tỉnh dậy đi vệ sinh, mỗi lần nửa tiếng đồng hồ. Rốt cuộc vì sao? Chắc là trước khi khai giảng, cô ta đã đi đâu đó không tốt, cộng thêm cơ thể vốn yếu, nên để thứ đó có cơ hội tấn công. Lúc này Lưu Thanh Thanh vốn còn lịm đi, bỗng tỉnh lại. Phi Phi, cảm ơn các cậu. Chúng tôi nhìn Lưu Thanh Thanh, mắt ngấn lệ. Cuối cùng, Lưu Thanh Thanh đã trở về, tất cả cũng đã kết thúc. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.